Năm 2017, sự kiện giờ trái đất diễn ra vào lúc 20 giờ 30 phút đến 21 giờ 30 phút ngày 25 tháng 3 với chủ đề Tắt đèn bật tương lai. Hưởng ứng chiến dịch này, ngay từ những ngày đầu tháng 3, Sở Công Thương Quảng Ngãi đã tổ chức họp với Công ty Điện lực Quảng Ngãi, chi nhánh điện Cao Thế Quảng Ngãi, Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại, Viettel Quảng Ngãi và Tỉnh đoàn Quảng Ngãi để chuẩn bị cho các nội dung của chiến dịch sẽ diễn ra tại huyện đảo Lý Sơn. Những ngày trước chiến dịch, nhiều băng rôn hưởng ứng giờ trái đất năm 2017 đã treo trên các tuyến phố chính. Bên cạnh đó, Sở Công Thương đã giao cho Công ty Điện lực Quảng Ngãi phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức tuyên truyền, vận động toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, nhân viên, gia đình, học sinh và cộng đồng dân cư tham gia vào những hoạt động, những hành động cụ thể để cùng nhau hưởng ứng giờ trái đất trong thời gian diễn ra chiến dịch. Ngoài các hoạt động tại đất liền, chiều ngày 24 tháng 3, lễ phát động chiến dịch giờ trái đất năm 2017 đã diễn ra tại huyện đảo Lý Sơn. Kết hợp với lễ phát động, các đơn vị tham gia đã tặng 60 suất quà, mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng cho các em học sinh nghèo hiếu học, các hộ gia đình chính sách, gia đình khó khăn trên địa bàn huyện. Ngay sau khi ông Nguyễn Thanh, Giám đốc Công ty Điện lực Quảng Ngãi tuyên bố phát động ra quân chiến dịch, hơn 150 cán bộ công nhân viên, đoàn viên thanh niên của Sở Công Thương Quảng Ngãi, Công ty Điện lực Quảng Ngãi, chi nhánh điện Cao Thế Quảng Ngãi, Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại, Viettel Quảng Ngãi, huyện đoàn Lý Sơn và Trường Trung học phổ thông Lý Sơn đã tham gia diễu hành, cổ động, tuyên truyền bằng xe đạp trên các tuyến đường chính của huyện đảo, đồng thời ra quân vệ sinh môi trường biển. Nói về việc tổ chức các hoạt động hưởng ứng chiến dịch giờ trái đất năm 2017 tại huyện đảo Lý Sơn, ông Nguyễn Thanh, Giám đốc Công ty Điện lực Quảng Ngãi nhận định. 8 năm qua thì chúng ta phát động ở trên huyện Đồng Bằng và năm nay thì chọn huyện Lý Sơn để chúng ta phát động. Lý Sơn có điện lưới quốc gia từ tháng 9 năm 2014 và qua theo dõi sản lượng điện thì đến nay đã tăng gấp 3 lần trước ngày có điện quốc gia. Và chúng tôi muốn cho mọi người biết là chúng tôi truyền thông và không có khoảng cách. Và Lý Sơn là một phần máu thịt của chúng ta. Do vậy, chúng tôi muốn tuyên truyền ở huyện đảo Lý Sơn nhằm nâng cao cái nhận thức của người dân huyện đảo từ khi có điện lưới quốc gia đến nay để người ta có cái ý thức trong việc sử dụng điện, một hành động nhỏ để chúng ta bảo vệ cho cái việc môi trường, giảm biến đổi khí hậu, và đó cũng là một cái thông điệp mà chúng tôi muốn gửi đến nhân dân huyện đảo trong dịp này. Là một trong những đoàn viên thanh niên tham gia diễu hành hưởng ứng chiến dịch giờ trái đất năm 2017, bạn Dương Thị Kim Yến, học sinh lớp 11B1, trường Trung học phổ thông Lý Sơn, bày tỏ. Em thấy rất là vui và em cũng thấy là việc tham gia cái tuyên truyền này là rất là có ý nghĩa, vì là nó lại góp một phần nào đó vào cái việc bảo vệ môi trường ở quê hương em, và cũng đó là em cũng như là một phần nhỏ để mà từ đó giúp đỡ và tuyên truyền cho mọi người biết về việc tiết kiệm điện, về ý nghĩa của nó như thế nào. Với nhiều hoạt động thiết thực và bổ ích, chiến dịch giờ trái đất năm 2017 ở Quảng Ngãi đã lan tỏa và truyền đi thông điệp tắt đèn bật tương lai, kêu gọi mọi người cùng nhau thay đổi từ những điều nhỏ nhất như cùng nhau tắt đi những thiết bị điện không cần thiết trong vòng 1 giờ, để sau đó cùng hành động xa hơn 1 giờ tắt đèn, góp phần thay đổi nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng, ứng phó với biến đổi khí hậu, góp phần gìn giữ nguồn tài nguyên tự nhiên của đất nước, không chỉ cho chúng ta hôm nay mà còn cho các thế hệ tương lai của Việt Nam mãi sau này.